Xin chào các bạn, hôm nay mình xin tiếp tục giới thiệu tới các bạn kho dưỡng cá neon của trại cá cảnh Thiên Đức. Với quy mô hơn 500m² và 1.200 hồ kính, kho cá neon bên mình chứa khoảng 800.000 con cá neon vua, từ cá bột đến cá thương phẩm. Do quy mô lớn và số lượng nhiều, kho cá neon bên mình cần tới 5 công nhân chăm sóc mỗi ngày, bao gồm các công việc như là cho ăn và thay nước. Thức ăn chủ yếu của trang trại là trùng chỉ, cá bột thì sử dụng trứng Actamin, có thời điểm trùng chỉ khan hiếm thì bên mình sẽ sử dụng cám. Nhưng mình khuyên các bạn chúng ta không nên sử dụng cám quá nhiều, có thể sử dụng các thức ăn như chuồn chỉ, chuồn đông lạnh, bo bo, tim bò, cá sẽ khỏe mạnh hơn rất là nhiều. Trong quá trình nuôi dưỡng thì thường xảy ra các bệnh như nấm trắng hoặc là thối thân, thì bên mình sẽ sử dụng các loại thuốc như Cotapua, đây là thuốc đặc trị nấm, rất tốt cho cá neon vua. Sau khi cá bị nấm, mình dùng thuốc này thì sau 2-3 ngày cá sẽ khỏe mạnh lại bình thường. Thuốc Tetacilin Nhật, khi bạn mới nhập cá về thì bạn có thể dùng Teta Nhật để nâng cao sức đề kháng của cá. Teta Nhật còn làm lành các vết thương xây xước trên cơ thể cá trong quá trình vận chuyển. Còn đây là Chloramphenicol, đây là một thuốc kháng sinh trị thối thân và một số bệnh nhiễm khuẩn trên cơ thể cá neon vua rất là hiệu quả. Các bạn có thể mua thuốc này tại các tiệm thuốc Tây. Ngoài ra các bạn có thể dùng lá bàng khô đã ngâm nước để dưỡng cá neon vua. Lá bàng có chức năng kiểm soát độ pH rất tốt cho cá neon vua. Các bạn lưu ý, lá bàng chúng ta cần rửa sạch sẽ để tránh nhiễm khuẩn cho cá neon. Trên đây là một số thông tin cơ bản, nếu các bạn muốn biết thêm thông tin thì hãy liên hệ trực tiếp cho mình. Số điện thoại mình sẽ để dưới phần mô tả của video. Sau đây xin mời các bạn cùng tham quan kho cá neon của trại cá mình nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình.
Nếu các bạn quan tâm và muốn mua cá thì hãy liên hệ với mình theo số điện thoại ở phía dưới video. Các bạn nhớ đăng ký kênh YouTube của mình để cập nhật các dòng cá mới bên mình nhé. Xin chào các bạn.